chỉ mới đến đây nên đâu có biết được anh là ai. Anh đã đi theo em rất lâu mặc dù anh biết điều đó là sai. Môi em như mật ngọt, giọng em nói như drop vào tai. Ngày hôm qua em xin thêm được, ngày hôm nay em có được anh. Có thể cho em mừng bye bye, giữ lấy tình yêu còn mơ phai. Cho số điện thoại vào hôm nay để đổi lấy cùng hẹn chờ ngày mai. Anh phải chờ thêm bao nhiêu lâu chờ đến khi ta yêu nhau vì lặng im ra hay ta không nói ra.